Nguyên nhân sát thủ ngồi trong ô tô chĩa súng bắn giang hồ có số má ở đất cảng. Do có mâu thuẫn xảy ra từ tận 30 năm trước, thì Long đã mua một khẩu súng hơi có giá 25 triệu đồng và 2 hộp đạn chỉ trên mạng xã hội để mang đi trả thù ông L. Sáng ngày 22 tháng 6, Công an thành phố Hải Phòng phối hợp với Công an quận Hồng Bàng đã dẫn giải nghi phạm Vũ Quốc Long, sinh năm 1969, trú tại phường Đông Hải 1, Hải An, thành phố Hải Phòng, tới phố Phan Bội Châu để dựng lại hiện trường vụ nổ súng bắn người xảy ra hôm 14 tháng 6 vừa qua. Và nạn nhân trong vụ án là ông Tô Thắng L, 50 tuổi, trú tại phường Nghĩa Xá, quận Lê Chân, thành phố Hải Phòng. Và theo một số nguồn tin trên báo chí, thì ông Tô Thắng L có biệt danh là L Nam, là người có số má ở đất cảng Hải Phòng. Ông này trước đó từng nhiều lần bị bắn và bị tạt axit vào năm 2008 và phải sang nước ngoài để phẫu thuật. Nạn nhân từng xem là đàn anh đàn chị trong giới giang hồ ở Hải Phòng và rất nổi tiếng từ những năm 1994, năm 1995. Về nguyên nhân của vụ án thì ban đầu được xác định có thể do đối tượng Long và ông L có mâu thuẫn xô xát xảy ra cách đây gần 30 năm. Sau đó thì Long đã mua một khẩu súng hơi với giá là 25 triệu đồng và 2 hộp tiếp đạn chỉ mua trên mạng để mang đi giải thuyết mâu thuẫn cá nhân. Do nắm rõ thói quen của ông L thường xuyên đến quán trà cúp trên đường phố Phan Bội Châu, quận Hồng Bàng, nên Long đã lên kế hoạch để bắn ông L. Vào ngày 13 tháng 6 thì Long thuê một chiếc ô tô nhãn hiệu Hyundai i10 rồi tự lái về quận Hải An, thành phố Hải Phòng. Và đến khoảng 8 giờ 30 sáng ngày 14 tháng 6 thì Long tự lái xe đến quán trà trên đường phố Phan Bội Châu. Và khi đã xác định được nạn nhân đang ngồi uống trà cúp thì Long lái xe tiến lại gần rồi hạ kính xe ở cửa sau ghế phụ, ngả ghế phụ ra và lấy súng, lắp ống giảm thanh tự chế, rồi kê súng vào cửa xe bắn một phát về phía ông L. Sau đó thì ông L bị thương ở vùng mặt và đã được đưa đến Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 Hà Nội để cấp cứu. Trong tình trạng ở vùng vang tai bên phải có vết thương đường kính khoảng 0,5 cm, bờ mép sầm nát và đang chảy máu không đồng, há miệng rất khó khăn và nuốt thì không đau. Và bệnh nhân sau đó đã được các bác sĩ phẫu thuật hàm mặt và cấp cứu lấy dị vật kim khí, mảnh xương vỡ và tổ chức phần mềm dập nát. Các phẫu thuật gặp rất nhiều khó khăn do đường đi của viên đạn rất sâu và vô cùng hiểm trở, và trường mổ hẹp. Kíp mổ phẫu thuật thành công sau hơn 1 tiếng đồng hồ, và hành vi của Vũ Quốc Long đã bị camera an ninh gần đó ghi lại toàn bộ. Chân dung gã sát thủ ngồi trong ô tô chĩa súng bắn người giữa ban ngày ngay tại Hải Phòng. Tại buổi dựng lại hiện trường thì nghi phạm đã thực hiện lại hành vi ngồi trên chiếc xe ô tô bắn ông Tô Thắng L vào ngày 4 tháng 6. Sáng ngày 22 tháng 6 thì trả lời phóng viên thì đại diện Công an quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng cho biết lực lượng cảnh sát hình sự Công an thành phố Hải Phòng đã phối hợp cùng với Công an quận Hồng Bàng để bắt giữ Vũ Quốc Long, sinh năm 1969, trú tại phường Đông Hải 1, Hải An, thành phố Hải Phòng. Và Long bị bắt vào sáng sớm ngày 21 tháng 6 và được xác định là nghi phạm đã nổ súng bắn người trọng thương tại quán trà nằm trên đường Phan Bội Châu, phường Hoàng Văn Thụ, quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng. Và đến sáng ngày 22 tháng 6 thì lực lượng chức năng đã dẫn giải nghi phạm tới phố Phan Bội Châu để dựng lại toàn bộ hiện trường vụ án. Và tại buổi dựng lại hiện trường thì nghi phạm đã thực hiện lại hành vi ngồi trên chiếc xe ô tô bắn ông Tô Thắng L vào ngày 14 tháng 6. Trước đó vào 7 giờ 54 phút ngày 14 tháng 6 thì ông Tô Thắng L, 50 tuổi, trú tại phường Nghĩa Xá, quận Lê Chân, Hải Phòng, đang ngồi uống nước cùng với một phụ nữ tên là V tại khu vực trước cửa số nhà 17 Phan Bội Châu, phường Hoàng Văn Thụ, quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng, thì bất ngờ bị đạn bắn trúng hàm rồi bất ngờ chảy máu. Sau đó thì ông L bị thương ở vùng mặt và được đưa đến Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 Hà Nội cấp cứu ngay sau đó. Và theo hình ảnh từ camera gần hiện trường cho thấy, nghi phạm ngồi trong chiếc xe ô tô 4 chỗ nhãn hiệu Hyundai i10. Và khi cửa kính sau bất ngờ mở thì người này chĩa súng để bắn ông L đang ngồi uống trà. Và theo đại tá Lê Hồng Thắng, trưởng phòng cảnh sát hình sự Công an thành phố Hải Phòng cho biết, thì thời điểm gây án, nghi phạm ngồi trên chiếc xe ô tô lắp biển số giả nên gây rất nhiều khó khăn cho lực lượng phá án. 100 chiến sĩ lần theo dấu vết kẻ ngồi trong ô tô chĩa súng bắn giang hồ đất cảng. Trong hơn 7 ngày thì đã có hơn 100 chiến sĩ công an đã được huy động để truy bắt Vũ Quốc Long, nghi phạm ngồi trong chiếc ô tô chĩa súng bắn giang hồ đất cảng trọng thương. Hành trình truy bắt nghi phạm, sáng ngày 23 tháng 6 thì Công an thành phố Hải Phòng cho biết đã huy động hơn 100 cán bộ chiến sĩ Công an thành phố Hải Phòng
và các phòng nghiệp vụ phối hợp với Bộ Công an để điều tra, truy tìm nghi phạm nổ súng bắn người trọng thương tại quán trà Hoa Cúc. Cụ thể vào khoảng 7 giờ 35 phút sáng ngày 14 tháng 6 thì ông Tô Thắng Lợi, sinh năm 1970, trú tại phường Nghĩa Xá, Lê Chân, Hải Phòng, đang ngồi uống nước với một người phụ nữ tại dưới bàn trên vỉa hè, giáp cửa sổ số nhà 17 đường Phan Bội Châu, phường Hoàng Văn Thụ, quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng. Và đúng lúc này thì một kẻ ngồi trên chiếc ô tô màu bạc đỗ cạnh vỉa hè trước cửa nhà số nhà 13 Phan Bội Châu bất ngờ mở kính phụ ở sau đó dùng súng bắn một phát vào mặt ông Lợi. Ông Lợi được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện Việt Tiệp, sau đó đã được chuyển lên bệnh viện quân đội 108. Và sau khi bị bắn xong thì kẻ gây án nổ xe bỏ chạy về hướng nhà hát lớn thành phố Hải Phòng. Và ngay sau khi vụ án xảy ra thì phòng cảnh sát hình sự, phòng kỹ thuật hình sự công an thành phố Hải Phòng, công an quận Hồng Bàng và các quan chức năng đã khám nghiệm hiện trường, thu thập các tài liệu chứng cứ phục vụ công tác quá trình điều tra. Và quá trình khám nghiệm hiện trường thì cơ quan điều tra chỉ thu giữ được 3 dấu vết máu nghi của người bị hại, còn lại thì không thu giữ được dấu vết liên quan đến nghi phạm gây án. Ông Tô Thắng Lợi, tức Lợi Nam, có một tiền án về tội đe dọa giết người, có rất nhiều tiền sự và có quan hệ xã hội vô cùng phức tạp. Và đặc biệt khi bắt tay vào điều tra vụ án thì lực lượng phá án gặp rất nhiều khó khăn trong công tác điều tra, thu thập tài liệu chứng cứ, khi bản thân ông Lợi sau khi bị bắn có thái độ không hợp tác với cơ quan điều tra và không cung cấp các mâu thuẫn hay là các mối quan hệ xã hội. Và lực lượng chức năng xem xét thấy đây là vụ án có tính chất đặc biệt nghiêm trọng, và địa điểm xảy ra vụ án tại khu vực trung tâm thành phố, là nơi tập trung rất đông người, gây hoang mang dư luận và gây mất an ninh trật tự. Và thời điểm xảy ra vụ việc có rất nhiều người dân, nhưng hiện trường thì không thu giữ được nhiều dấu vết phạm tội và không có nhân chứng trực tiếp. Và kẻ gây án rất manh động, liều lĩnh, có sự chuẩn bị vô cùng kỹ lưỡng. Và ngày 19 tháng 6 thì lãnh đạo công an thành phố Hải Phòng đã chỉ đạo phòng cảnh sát hình sự công an thành phố tập trung lực lượng thu thập thông tin liên quan đến vụ việc và báo cáo đề nghị cục cảnh sát hình sự Bộ Công an sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ nhanh chóng điều tra làm rõ vụ án trong thời gian sớm nhất. Hơn 100 cán bộ chiến sĩ của phòng cảnh sát hình sự công an quận Hồng Bàng và các phòng nghiệp vụ đã phối hợp với phòng 6 cục cảnh sát hình sự, các cục nghiệp vụ Bộ Công an áp dụng đồng bộ các biện pháp điều tra, mở rộng hiện trường và rà soát những kẻ nghi vấn có quan hệ mâu thuẫn với người bị hại. Và sau quá trình khẩn trương thu thập tài liệu chứng cứ liên quan thì phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hải Phòng xác định được nghi phạm là Vũ Quốc Long, sinh năm 1969, thường trú tại phường Đông Hải 1, Hải An, Hải Phòng. Và khi lực lượng chức năng tìm đến Long tại nơi hắn đang ở thì được biết sau khi sự việc xảy ra thì Long không có mặt ở nhà. Và qua rất ngày truy tìm nghi phạm thì đến 7 giờ sáng ngày 21 tháng 6, lực lượng chức năng đã xác định Long đang ở trọ tại đường Linh Đàm, phường Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội. Và ngay lập tức lực lượng tham gia phá án lên đường và bắt giữ được nghi phạm khi hắn đang trốn tại phường Bạch Mai, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội, bị bắn do ân oán từ 30 năm trước. Tại cơ quan cảnh sát điều tra thì Vũ Quốc Long khai nhận do có mâu thuẫn trong sinh hoạt từ trước và nghi ngờ Tô Thắng Lợi cho người theo dõi làm hại gia đình mình, nên khoảng cuối năm 2019 thì Long đã mua một khẩu súng bắn đạn hơi. Và khẩu súng có kích thước khoảng 121 cm cùng cả ống giảm thanh và lắp được ống ngắm. Long đã mua trên mạng xã hội với giá là 25 triệu đồng, rồi đem về nhà trọ tại đường Linh Đàm cất giữ và tập bắn ở đây. Đến khoảng tháng 4 năm 2020 thì Vũ Quốc Long ra đường Tô Hiệu, quận Lê Chân, Hải Phòng, mua chiếc biển kiểm soát số 15A40923 rồi đem về nhà cất giấu, chờ thời cơ thích hợp ra tay để giải quyết Tô Thắng Lợi. Và sau khi dành thời gian theo dõi và nắm được thói quen sinh hoạt của Lợi Nam thì Long thấy người này thường ngồi uống nước tại trước cửa nhà số 17 Phan Bội Châu, và đây là điểm tập trung rất đông người, phương tiện lại qua lại rất dễ dàng, và Long quyết định ra tay hành sự tại đây. Vào ngày 13 tháng 6 thì Long thuê ô tô taxi Hyundai i10 màu bạc đã được tháo mào và đồng hồ tính cước và biển kiểm soát 30E332125 tại Hà Nội, rồi đem súng và biển kiểm soát 15A40923 để lên xe và chạy về Hải Phòng. Và đến khoảng 20 giờ cùng ngày tại Hải Phòng thì Long tháo biển kiểm soát 30E332125 và lắp biển kiểm soát 15A40923 vào xe ô tô rồi lên xe đi ngủ. Và đến khoảng 7 giờ 30 ngày 14 tháng 6 thì Long lái xe đến số 17 Phan Bội Châu và phát hiện ra Tô Thắng Lợi nên quay xe và dừng lại trước cửa nhà số 13, cách chỗ lơi người khoảng 10 mét. Sau đó thì Long hạ ghế phụ lái hết về phía sau,
trèo ra ghế sau và lấy túi đựng súng, lấy súng lắp đạn và nòng giảm thanh, lấy tấm bạt che nắng màu bạc dắt lên cửa kính chắn gió để mọi người không nhìn thấy. Sau đó thì hạ 3/4 cửa kính phía sau bên lái phụ. Sau đó thì Long ngồi quỳ tại ghế phụ lái, đưa nòng súng đi lên cửa kính và hướng về Tô Thắng Lợi, ngắm và bắn một phát trúng vào mặt nạn nhân. Và sau khi bắn xong thì Long vứt súng ở ghế sau, kéo ghế về vị trí ban đầu, dỡ tấm chống nắng xuống rồi ngồi sang ghế lái xe bỏ chạy về hướng nhà hát lớn thành phố Hải Phòng và đi vào cuối ngõ 202 Phương Lưu, phường Đông Hải 1, Hải An, Hải Phòng. Tại đây thì Long thay lại biển kiểm soát xe, sau đó thì mang cất giấu súng, biển kiểm soát giả tại nhà trọ tại Phương Lưu rồi đi về thành phố Hà Nội. Và từ lời khai của Long thì cơ quan công an thu giữ tang vật gồm một khẩu súng dài 121 cm bao gồm cả ống giảm thanh và ống ngắm, 210 viên đạn bằng kim loại hình nấm và đường kính đáy là 0,3 cm, đạn dài 0,6 cm và 5 viên đạn kim loại màu xám đen kích thước 0,8 x 0,3 cm và 2 biển kiểm soát ô tô, một hình chữ nhật và một hình vuông và đều có số là 15A40923 và một xe ô tô nhãn hiệu Hyundai i10 màu bạc biển kiểm soát 30E33125 và vụ án đang được tiếp tục điều tra và làm rõ. Nhân chứng kể lại phút khách ngồi uống trà bị kẻ ngồi trên ô tô chĩa súng và nhắm bắn. Nhân chứng kể lại thời điểm kẻ lạ mặt ngồi trên chiếc xe ô tô chĩa súng bắn ông Lợi thì trời đang mưa và tiếng nổ nhỏ hơn tiếng ồn nên rất nhiều người không hay biết gì. Sáng ngày 16 tháng 6, sau 2 ngày xảy ra vụ nổ súng tại quán trà Hoa Cúc ở số 17 phố Phan Bội Châu, phường Hoàng Văn Thụ, quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng, thì lượng khách tới quán giảm hơn so với những ngày trước đây. Và trả lời phóng viên thì ông Lê ở Hải Phòng cho biết, ông là người trực tiếp nhìn thấy nạn nhân đứng dậy với vết máu chảy ra ở vùng mặt. Và theo đó thì khoảng 8 giờ sáng ngày 14 tháng 6 thì khi ông T đang đứng ở đối diện vuông góc với quán trà Hoa Cúc số 17 phố Phan Bội Châu thì nghe tiếng bộp sau lưng như có bóng nổ và không hề hay biết đó chính là tiếng súng. Sau đó thì ông T thấy khách ngồi ngoài quán cửa đứng dậy ôm mặt với vết máu chảy dài ở trên mặt. Ông T kể lại rằng tiếng nổ thậm chí nhỏ hơn cả tiếng ồn nên khách ở quán thì không hay biết gì. Và khi nạn nhân được đưa đi viện cấp cứu thì mọi người hỏi chuyện gì đã xảy ra. Lúc đó thì xe ô tô đi lại liên tục, thấy khách hàng có máu chảy trên mặt nên tôi đoán có ai đó bắn ở sau mình, ông T nói. Và cũng theo ông T, người bị bắn tên là Lợi, là khách hàng rất quen thuộc của quán trà Hoa Cúc này. Và mỗi lần đến đây thì ông Lợi đều ngồi ở bàn ở ngoài cửa. Một nhân chứng khác cũng cho biết, vào sáng ngày 14 tháng 6, sau khi ông Lợi ăn sáng ở quán đối diện cùng với một người phụ nữ thì cả hai sang quán trà Hoa Cúc để uống nước. Và thời điểm xảy ra vụ việc thì trời mưa, tiếng nổ rất nhỏ nên không ai biết gì. Và khi lực lượng công an tới bảo vệ hiện trường thì nhiều người dân xung quanh đó mới hay biết có sự việc xảy ra. Và theo tìm hiểu của nhóm phóng viên thì lực lượng phá án đã thu được hình ảnh trích xuất từ camera an ninh của nhà dân gần hiện trường. Và hình ảnh từ camera an ninh cho thấy nghi phạm ngồi trong chiếc xe ô tô 4 chỗ nhãn hiệu Hyundai. Và khi cửa kính bất ngờ mở ra thì người này chĩa súng để bắn ông L đang ngồi uống trà. Vào sáng ngày 15 tháng 6 thì Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 cho biết thì ông Lợi nhập viện trong tình trạng ở vùng mang tai có vết thương đường kính khoảng 0,5 cm, bờ mép dập nát và đang chảy máu không đồng, há miệng rất khó khăn, nuốt không đau. Và các phẫu thuật gặp rất nhiều khó khăn do đường đi của viên đạn rất sâu và hiểm trở, chưa mổ hẹp và kíp mổ đã thành công sau hơn 1 giờ phẫu thuật. Hiện tại thì ông L đã hoàn toàn tỉnh táo, sức khỏe hồi phục nhanh và tiến triển tốt.